Cứ đến mỗi mùa Táo Quân, điều mà phần đa khán giả hồi hộp ngóng đợi chính là chương trình sẽ điểm mặt chỉ tên những vụ việc, câu chuyện và sự căng đan nào trong năm. Táo Quân 2018 ngồn ngộn sự vụ về giải trí, giáo dục ekip Táo Quân đã bước vào buổi tập thứ 3. Các nghệ sĩ vẫn cùng nhau tập xuyên đêm sau khi đã hoàn thành công việc tại đơn vị nơi mình công tác và công việc gia đình như thông lệ. Ở buổi đầu tiên, nghệ sĩ ưu tú Chí Trung vì bận việc nên không thể đến khiến nhiều người nghi ngờ nam nghệ sĩ không được mời đóng Táo Quân năm nay. Tuy nhiên, sự xuất hiện của nam nghệ sĩ ở những buổi tập mới đây đã xóa tan mọi nghi ngờ và làm khán giả thêm bội phần hào hứng. Như vậy, dàn ekip Táo Quân năm nay không thay đổi là mấy so với mọi năm. Bên cạnh các nghệ sĩ đã gắn bó với chương trình nhiều năm qua, nghệ sĩ ưu tú Chí Trung, nghệ sĩ ưu tú Công Lý, nghệ sĩ ưu tú Quang Thắng, nghệ sĩ ưu tú Quốc Khánh, nghệ sĩ nhân dân Tự Long, nghệ sĩ ưu tú Xuân Bắc, Vân Dung thì còn có thêm các gương mặt trẻ dũng hớn, trung rùi, đã từng tham gia Táo Quân ở những năm trước. Các nghệ sĩ vẫn hăng say tập xuyên đêm bất chấp tuổi tác và thời tiết giá lạnh. Điều mà khán giả quan tâm hơn cả chính là Táo Quân năm nay sẽ đề cập đến những vấn đề nổi cộm nào. Bởi những vấn đề này sẽ không chỉ đơn thuần mang đến tiếng cười mà còn nói thay tiếng nói của đông đảo người dân về những bất cập, hạn chế và tồn tại trong năm qua. Bản thân nghệ sĩ ưu tú Đỗ Thanh Hải, người cầm trịch chương trình khi được hỏi về câu chuyện này vẫn chỉ luôn trả lời rằng kịch bản mới hình thành dưới dạng khung và vẫn còn phải trải qua rất nhiều lần bổ sung nên vẫn không thể bật mí được gì cụ thể về nội dung của chương trình. Tuy nhiên, theo nhiều dự đoán, trong số các vấn đề nóng khiến dư luận đứng ngồi không yên mà Táo Quân khó lòng có thể bỏ qua đó chính là chiến thắng vang dội của đội tuyển Việt Nam tại giải bóng đá Áp Cup 2018, sự lên ngôi của nhan sắc Việt trên đấu trường nhan sắc quốc tế mà cụ thể là thành tích của Khánh Phương với ngôi vị Hoa hậu trái đất, HNIE lọt top 5 Hoa hậu Hoàng vũ 2018, Nguyễn Hương Giang đoạt ngôi vị Hoa hậu chuyển giới quốc tế 2018. Hiệu ứng lan tỏa của hàng loạt phim truyền hình đình đám như Quỳnh Búp Bê, Ngày ấy mình đã yêu, Gạo nếp gạo tẻ, Cả một đời ân oán, Chạy trốn thanh xuân. Bên cạnh đó, những vụ việc gây rúng động ở lĩnh vực giáo dục như lùm xùm sách giáo khoa công nghệ giáo dục ở tiếng Việt lớp 1, dự thảo phạt sinh viên sư phạm bán dâm, cô giáo bắt học sinh uống nước lau bảng ở Hải Phòng, cô giáo tát học sinh ở Quảng Bình, thầy giáo lạm dụng tình dục nam sinh ở Phú Thọ, nam sinh nhục mạ và bóp cổ cô giáo trước mặt cả lớp ở Bến Tre, và vụ gian lận thi cử chưa từng có trong lịch sử ngành giáo dục ở Hà Giang, Lạng Sơn, Hòa Bình. Ngoài ra, theo nhiều người, vụ việc 500 giáo viên hợp đồng mất việc ở Đắk Lắk và 76 công suất biên chế còn thiếu theo tính toán của Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng một lần nữa cho thấy sự chồng chéo về tuyển dụng, sử dụng giáo viên đã tồn tại nhiều năm qua cũng đáng được đưa vào Táo Quân. Ở lĩnh vực kinh tế, xã hội, nổi cộm lên chính những phiên tòa xét xử đại án tham nhũng, trong đó đáng kể là vụ bắt đường dây đánh bạc nghìn tỷ và tham nhũng trong các tập đoàn kinh tế lớn. Ngoài ra, chuyện tình 62-26 ở Cao Bằng khiến truyền thông tốn không ít giấy mực cũng khó lòng thoát khỏi nanh vuốt của Táo Quân. Riêng lĩnh vực giải trí năm nay cũng không thiếu các sờ căng đan mà Táo Quân có thể sử dụng làm chất liệu để hoàn thiện bức tranh đa diện của đời sống, xã hội năm 2018 như vụ Lại Thanh Hương bị ném gạch đá vì diện trang phục phản cảm đón U23 Việt Nam trên chuyên cơ, vụ việc tình giả, tình thật của Kiều Minh Tuấn, An Nguy, Cát Phượng, vụ Á hậu bám dâm nghìn đô bị bắt và người mẫu tố họa sĩ vẽ ảnh khỏa thân nghệ thuật lạm dụng tình dục. Nghệ sĩ hiểu cả khẩu vị, sở thích của nhau. Một nghệ sĩ trong ekip Táo Quân hài hước bảo rằng kịch bản Táo Quân năm nay vẫn dày cộm như mọi năm mà nếu không đeo kính sẽ khó lòng đọc được, còn đeo kính thì rất mỏi mắt. Riêng nghệ sĩ ưu tú Công Lý lại cho biết, năm nào cũng thế, Táo Quân nhận được sự quan tâm của rất nhiều người. Tôi chỉ có thể nói rằng, Táo Quân 2019 sẽ rất đặc biệt, bám sát các sự kiện nóng hổi trong năm bằng lăng kính hài hước nhất. Tất cả chúng ta hãy cùng hồi hộp đón chờ chương trình vào tối 30 Tết năm nay. Nghệ sĩ Công Lý cho rằng, các nghệ sĩ tham gia Táo Quân hiểu nhau tới mức biết cả sở thích và khẩu vị của nhau. Nam nghệ sĩ giải thích thêm rằng, mỗi năm đến mùa Táo Quân, cảm xúc ban đầu khi được mời tham gia chương trình là sợ.
sợ vì chuỗi ngày tập luyện khiến tất cả các nghệ sĩ đều cảm thấy mệt mỏi. Cuối năm, ai cũng chạy nước rút, ban ngày thì đi làm, việc cơ quan, việc bên ngoài, đêm đến lại thức đằng đẵng tập Táo Quân. Thú thật, làm chương trình này cực kỳ áp lực, vì luôn được mọi người chờ đợi, nên ai cũng căng thẳng. Năm nào được mọi người khen hay thì vui nhưng cũng áp lực theo kiểu, sang năm làm cái gì để khán giả không thất vọng, ít nhất cũng phải bằng năm ngoái chứ. Nghệ sĩ ưu tú Công Lý nói rằng, chuyện khán giả khen, chê sau mỗi mùa Táo Quân đã khiến mọi người cảm thấy quen nên cũng xem đó là chuyện bình thường. Với anh, một sản phẩm nghệ thuật mang tính đại chúng nên được công chúng để ý, khen chê là bình thường. Có thể, nhiều người thích được khen nhưng với riêng cá nhân anh lại thích những lời chê để xem chương trình như thế đã đạt hay chưa, nếu chưa còn khắc phục ở mùa Táo Quân. Tuy nhiên, điều khiến nam nghệ sĩ này hết sức hào hứng đó là dàn nghệ sĩ tham gia chương trình đều là những người hiểu nhau. Chính vì hiểu nhau nên hợp nhau trong cách diễn, tung, hứng không cần phải nháy mắt vẫn nhịp nhàng. Táo Quân là một chương trình đặc biệt, cách diễn khác và không giống bất kỳ một chương trình nào cả. Vì gắn bó với nhau lâu, nên việc tương tác, tung hứng, chúng tôi không gặp bất kỳ trở ngại nào. Chỉ cần một câu đùa, tôi đã biết câu sau bạn diễn của mình định nói gì. Thú vị lắm, điều động lại trong tôi cho đến giờ phút này là các nghệ sĩ rất yêu thương nhau, hiểu nhau. Thậm chí, chúng tôi còn biết được cả khẩu vị của nhau, anh này thích ăn món gì, chị kia thích vị nào, ở nhà có gì ngon cũng mang đến cho nhau ăn. Đó là điều đáng quý của những nghệ sĩ như chúng tôi, nghệ sĩ ưu tú Công Lý nói thêm. Hà Tùng Long.